Ngày cưới của nhỏ bạn thân tôi đây mà. Bỗng dưng tôi được báo là địa điểm cưới chuyển từ Hải Nam sang miền Bắc luôn. Tôi lo, sợ miền Bắc không an toàn lắm. Thế là khuyên bạn ấy hủy cưới đi cho chắc. Ai ngờ bạn ấy cười nhạo tôi với gương mặt này của cậu. Khóc hết nước mắt cũng chẳng ai thèm đâu. Tôi khuyên mãi mà bạn ấy không nghe. Hết cách, tôi đành gọi cho bạn trai của nhỏ. Kết quả lại bị trêu thêm một trận nữa. Miền Bắc lừa đảo gì đó bị dẹp lâu rồi. An toàn lắm luôn á. Không muốn góp tiền mừng thì cứ nói thẳng đi. Vì hạnh phúc của bạn thân, tôi cắn răng lên máy bay đi miền Bắc luôn. Nhưng ai ngờ vừa xuống máy bay, bạn thân nhắn ngay, miền Bắc nguy hiểm lắm. Đám cưới rời lại Hải Nam rồi. Tôi tức đến mức muốn hét lên. Ai ngờ vừa ra sân bay đã bị mấy người lạ kéo đi. 50 vạn trong tài khoản bay sạch. Hết cách, tôi đành cầu cứu bạn thân. Ai ngờ nhỏ cười khẩy, làm như không quen biết. Cứ giả vờ đi, hôm nay có bị làm sao thì cũng phải nộp tiền mừng đấy nhé. Cuối cùng, tôi bị bỏ rơi giữa đồng hoang. Mở mắt ra, tôi lại về ngày đổi địa điểm cưới. Miền Bắc có gì mà hot thế nhỉ? Dân chúng hiền lành lắm. 1 vạn thôi là tổ chức được đám cưới triệu đô luôn. Đi tới đó, chúng ta thành triệu phú ngay. Bạn thân Dương Tuyết Tình trêu tôi với gương mặt này. Có khóc cạn nước cũng chẳng ai để ý. Cậu lo nguy hiểm cái gì chứ? Nghe Liễu Như Yên nói vậy, tôi bực lắm. Tôi quyết định hủy vé đi miền Bắc ngay. Rồi đáp lại, cậu nói đúng. Tôi không đi nữa đâu. Bỗng nghe tiếng hét chói tai từ điện thoại. Cậu vừa nói gì? Dương Tuyết Tình, có giỏi thì nói lại lần nữa xem. Cậu không đi, tôi kiếm ai làm phù dâu đây? Đừng quên hồi cấp 2 cậu bị bắt nạt. Chỉ có tôi quan tâm cậu thôi. Cậu báo đáp tôi kiểu gì vậy hả? Tôi chẳng muốn đôi co thêm. Chỉ đáp, tiền mừng vẫn gửi đủ, rồi cúp máy. Nắng Hải Nam chói chang làm tôi nhức mắt. Đã xin nghỉ phép rồi. Thôi thì ở lại chơi vài ngày vậy. Chơi cả ngày, tối về. Tôi tắm rửa xong xuôi ở khách sạn. Bỗng điện thoại reo, là bạn trai của nhỏ gọi. Vừa nghe máy đã bị mắng tè tát. Dương Tuyết Tình, cậu không đủ tình nghĩa gì hết. Chỉ đổi địa điểm cưới thôi. Mà không báo cậu thì có gì to tát đâu. Vợ tôi coi cậu là bạn, mà cậu lại làm thế này. Con gái đúng là nhỏ nhen. Nếu là anh em tôi, chẳng nói hai lời là mua vé liền. Tôi nghe mà chỉ muốn trợn mắt, cắt ngang bài diễn thuyết của anh ta. Kỹ thuật viên số 6 tiệm mà sắc cắt nhĩ. 299 tệ 1 giờ, đúng không? Nghe vậy, anh ta hoảng liền. Cậu biết chuyện đó sao nổi? Đừng nói với vợ tôi nha. Tôi xin cậu đấy, đừng làm tôi khốn đốn. Chưa kịp để anh ta nói thêm, tôi cúp máy cái rụp. Sáng 6 giờ, tôi còn đang ngủ ngon thì điện thoại lại reo inh ỏi. Mở mắt ra xem, là bố của bạn thân gọi tới. Vừa nghe máy, đã nghe giọng trách móc. Tình ơi, nghe nói con cãi nhau với Như Yên. Nghe xong, tôi lắc đầu nguẩy nguậy. Con không đi đâu ạ. Bác ấy trầm giọng, hồi nhỏ con hay qua nhà bác ăn cơm. Mỗi bữa ăn tận 3 bát to. Giờ lớn rồi, cứng cáp rồi. Lại quên ơn bác hả? Nghe vậy, tôi nhớ lại ngày xưa. Sau khi bố mẹ tôi chết, gia đình Như Yên nhận tôi về, nhưng toàn cho tôi ăn cơm thừa với đậu hũ cũ. Còn sườn, gà thì để hết cho Như Yên. Tôi bực lắm, nhưng cố nhịn. Giờ nghĩ lại, tôi vẫn gửi tiền cho họ mỗi tháng mà họ còn trách ngược tôi nữa. Tôi không kiềm được, đáp lại, ý bác là cơm thừa với cái phòng chật như ổ chó hả? Bác ấy đập bàn quát, cơm thừa thì sao? Không có bác, con có ngày hôm nay không? Tôi tức quá, hét lại. Tiền học của con là từ bố mẹ con để lại. Bác nuôi con cái gì mà đòi ơn với nghĩa? Coi chừng con đòi lại tiền đã gửi đấy. Bác ấy im re, chẳng nói thêm. Tôi bực mình cúp máy, hết vui luôn. 2 ngày cãi nhau 3 lần, chán ghê. Tôi mua vé về sớm, đi làm lại thôi. Tối về, xem tin nhóm công việc như thường lệ, thì thấy mình bị kéo vào nhóm mới. Chỉ có tôi, lớp trưởng với học ủy thôi. Lớp trưởng gửi một ảnh chụp màn hình, là tin nhắn giữa cậu ấy với Như Yên. Như Yên mời lớp trưởng làm phù dâu, còn bao vé máy bay. Cả tiền mừng cũng được gửi cả vạn luôn. Lớp trưởng khoe, tình thân thế này thích quá. Cậu với Như Yên thân thế, chắc cũng được bao chứ. Tôi đọc mà tức cười, nhưng cố nhịn, không đáp lại. Tắt điện thoại, tôi tập trung làm việc. Đến khuya, mệt là người, tôi đi ngủ, nhưng vừa thiêu thiêu, điện thoại lại rung lên. Mở ra xem là tin nhóm. Dương Tuyết Tình chỉ là tay sai của Như Yên thôi. Hồi đó bị bắt nạt cũng do Như Yên bày ra. Giờ cậu ta vẫn được nâng niu đấy thôi. Đọc xong, tôi sốc nặng. Hóa ra Như Yên là người đứng sau chuyện bắt nạt tôi. Vậy 3 năm qua tôi cảm ơn cái gì? Tôi định nhắn hỏi cho rõ, nhưng lớp trưởng đã rút tin nhắn lại.
Rồi nhắn riêng, cậu thấy tin đó chưa? Tôi bình tĩnh, vứt điện thoại qua một bên. Thích đi miền Bắc cưới thì cứ đi. Tôi mặc kệ, không thèm trả lời. Sáng hôm sau, đến công ty. Tôi đáp trong nhóm, tin gì cơ? Tôi không thấy gì hết, đừng làm tôi sợ. Lớp trưởng đáp, không thấy thì thôi. Giờ nghỉ trưa, Như Yên gọi tới. Dương Tuyết Tình, còn 4 ngày nữa là cưới. Nghĩ kỹ hậu quả nếu mất tôi đi nhé. Gửi tiền mừng đi, dưới 5 số tôi không nhận. Tôi cười khẩy, đáp lại ngay. 5 số gì nổi, 1 đồng tôi cũng không gửi. Mất cậu thì tôi được gì? Chắc là mỗi tháng tiết kiệm được 4.000. Không phải mua quà vài chục nghìn nữa. Còn đỡ tốn tiền mừng, sướng ghê. Như Yên im lặng, thở nặng nhọc. Chắc không ngờ tôi dám nói vậy. Rồi nhỏ ngọt nhạt, tiền nhiều mới thể hiện tình bạn chứ. Cậu gửi 5 số, tụi lớp trưởng sẽ xấu hổ lắm. Nghe xong, tôi bật cười lớn. Kẻ bày ra chuyện bắt nạt tôi mà nói vậy được. Tôi châm chọc thêm, hết tiền cưới rồi hả? Miền Bắc rẻ, nhưng vé máy bay cũng tốn đó. Thiếu thì về nước mà làm. Như Yên nổi điên, hét lên. Dương Tuyết Tình, cậu nói ai nghèo? Tôi không làm trong nước đâu, cậu không tới càng tốt, đỡ xấu mặt. Nhỏ cúp máy, tôi thấy nhẹ lòng, vui vẻ quay lại làm việc. Nhưng niềm vui chẳng kéo dài lâu. Chiều thứ 3, đang làm thì sếp gọi. Bảo tôi xuống dưới một lát. Ra ngoài, thấy Như Yên với chồng và bố mẹ. Đang vây xếp tôi lại. Cậu này suốt ngày ép Tình làm việc, không cho nghỉ để đi đám cưới. Đừng tưởng cô ấy mồ côi mà dễ bắt nạt. Chúng tôi là chỗ dựa cho cô ấy. Chồng Như Yên còn bẻ tay răng rắc. Sếp tôi mặt đen xì, tức muốn xỉu. Tôi vội chạy tới, đứng chắn trước sếp. Mấy người là ai? Không được làm gì sếp tôi. Hay ở sân thể thao cũng vậy. Liễu Như Yên luôn là người đầu tiên tìm ra và giải cứu tôi. Hóa ra chính bạn ấy mới là người đứng sau tất cả. Vậy bao năm qua tôi cảm ơn và trả ơn là cái gì chứ? Chỉ là một trò đùa tôi tự tưởng tượng ra thôi sao? Đang định nhắn tin hỏi cho rõ ràng thì lớp trưởng vội vàng rút tin nhắn đó lại. Rồi còn nhắn riêng, xin kết bạn với tôi liên tục. Cậu có thấy tin trong nhóm vừa nãy không? Tôi bình tĩnh lại, vứt điện thoại sang một bên. Chẳng phải thích đi miền Bắc làm đám cưới sao? Thì cứ để họ làm cho đã đi. Đêm đó tôi trằn trọc mãi không ngủ được. Sáng hôm sau tới công ty, tôi mới nhớ lại mấy tin nhắn đó. Tôi không đồng ý lời mời kết bạn của lớp trưởng, mà nhắn thẳng trong nhóm luôn. Tin gì cơ? Bắt tôi thấy bằng được hả? Làm tôi sợ muốn chết luôn. Không thấy thì nói sớm đi chứ. Đến giờ nghỉ trưa, Liễu Như Yên gọi điện giục tôi gửi tiền mừng. Dương Tuyết Tình, còn 4 ngày nữa là tới đám cưới rồi. Khuyên cậu nghĩ kỹ hậu quả nếu mất tôi làm bạn nhé. Còn tiền mừng thì gửi nhanh đi. Dưới 5 số là tôi không nhận đâu. Tôi cười khẩy một cái, rồi đáp lại ngay. 5 số gì nổi, 1 đồng tôi cũng không gửi đâu. Mất cậu thì có hậu quả gì chứ? Chắc là mỗi tháng không phải gửi 4.000 cho bố mẹ cậu. Mỗi năm không phải mua quà vài chục nghìn. Lại còn tiết kiệm được tiền mừng cưới. Một công đôi ba việc, thích ghê. Bên kia chỉ nghe tiếng thở nặng nề của Như Yên. Chắc không ngờ tôi dám nói vậy. Hóa ra tôi cũng có ngày tỉnh ngộ. Tưởng nhỏ sẽ nổi điên lên mắng tôi. Ai ngờ Như Yên lại kiềm chế được. Nhỏ ngọt nhạt, tiền nhiều mới thể hiện được tình bạn của chúng ta chứ. Cậu gửi 5 số, lớp trưởng với học ủy thấy sẽ xấu hổ lắm. Tụi nó từng bắt nạt cậu mà. Tôi làm vậy là để giúp cậu lấy lại danh dự đó. Nghe xong, tôi suýt phì cười. Kẻ đứng sau chuyện bắt nạt tôi mà dám nói mấy lời này sao nổi. Tôi cố tình chọc thêm. Cậu nói nhiều vậy, chắc hết tiền cưới rồi hả? Miền Bắc rẻ thật, nhưng tiền về máy bay cả nhà cậu cũng không ít đâu. Thiếu tiền thì về nước làm đi, đừng giả vờ nữa. Tôi biết Như Yên sĩ diện lắm, chắc chắn không chịu đâu. Quả nhiên không ngoài dự đoán, nhỏ bị chặn tự ái, hét lên. Dương Tuyết Tình, cậu nói ai không có tiền hả? Tôi còn hơn cậu, chẳng có ai thân thích. Tôi không làm trong nước đâu, cậu không tới càng tốt, đỡ làm tôi mất mặt. Nhỏ cúp máy cái giục. Tôi thấy nhẹ cả người, vui vẻ quay lại bàn làm việc. Nhưng niềm vui chẳng kéo dài được lâu. Chiều thứ 3, tôi đang làm việc thì sếp gọi điện bảo tôi xuống dưới. Tôi vội vàng chạy xuống, vừa ra cửa đã thấy Liễu Như Yên dẫn chồng và bố mẹ tới, vây quanh sếp tôi. Cậu này suốt ngày ép Tình làm việc, không cho nghỉ phép, cũng không cho đi đám cưới. Tôi nói cho cậu biết, đừng tưởng cô ấy mồ côi mà dễ bắt nạt. Chúng tôi là chỗ dựa vững chắc của cô ấy. Như Yên nói xong,
Trông nhỏ còn bẻ tay răng rắc phía sau. Nhìn là biết đang dọa người ta rồi. Sếp tôi đến anh Trần Hàn Sinh. Mặt đen xì, tức đến mức sắp xỉu. Tôi vội chạy tới. Đứng chắn trước mặt sếp. Mấy người là ai vậy? Không được làm gì sếp tôi đâu nha. Âm thanh, nhân răng rắc nhân từ tay chồng như yên. Sếp tôi, nhìn như sắp bùng nổ tới nơi. Tôi đứng đó, tim đập thình thịch. Vội vàng bảo vệ sếp ngay lập tức. Mấy người là ai chứ? Đừng hòng động vào sếp tôi nha.